Đây là một cái loại u mà ban nãy là tôi nhấn mạnh mãi đấy, đây là u của mô đệm mà sơ hóa, thì thường gặp ở phụ nữ trẻ và 80% là dưới 30 tuổi. Et ça peut avoir une sécrétion hormonale parfois. Và một số trường hợp thì nó có tiết hormone, estrogen và progesterone. Alors, là aussi, c'est unilatéral et solide, comme tous les autres, mais à la coupe, ça a un aspect très caractéristique, avec, vous voyez, des zones édemateuses, des zones blanchâtres, des zones jaunâtres, et à chaque fois, on a la même chose. Là, c'est une autre tumeur, vous voyez, c'est le même aspect. Des zones édemateuses, des zones blanchâtres, des zones un peu jaunâtres. Như vậy là cái u này cũng giống cái kia thôi, một cái đặc, nhưng mà có trên diện cắt ấy, thì nó khác hẳn với cái u sơ, là nó không đồng nhất về mặt màu sắc và mật độ. Ví dụ một cái vùng phù nó sẽ mềm, và đây có hai cái màu chủ đạo ở đây ấy, mà không đều. Thứ nhất là cái vùng trắng ngà, thứ hai là cái vùng vàng nhạt này này. Hai cái vùng này nó xen kẽ với nhau. Đây là hình ảnh mà u sơ không có cái hình ảnh này. Đấy, đây là hình ảnh chúng ta lưu ý cho, và thì có thể là có những cái nang nhỏ. Et histologiquement aussi, c'est caractéristique. C'est une tumeur bien limitée avec 3 signes. Il faut avoir les 3 signes. Premier signe, il y a des zones cellulaires qui sont séparées des zones moins cellulaires. Les zones moins cellulaires peuvent être fibreuses ou édémateuses. Deuxième signe, c'est les vaisseaux. Vous voyez, ça a un aspect hémangiopéricitaire. Troisième signe, c'est dans les zones cellulaires, les cellules lutéinisées et vacuomisées. Như vậy là về vi thể, cái này có bốn cái tiêu chuẩn. Tiêu chuẩn thứ nhất đấy là nó là cái danh giới rất là rõ. Thứ hai ấy, là có vùng giàu tế bào, vùng nghèo tế bào. Đấy, nó như thế. Vùng giàu tế bào, vùng nghèo tế bào là chủ yếu là chất xơ và phù. Phần trong đó vùng giàu tế bào thì có hai thành phần. Đấy là những các cái mạch máu và có cái hình ảnh của u tế bào quanh mạch, hemangiopericytoma. Và cái tiêu chuẩn trong cái vùng mà giàu tế bào là có rất nhiều mạch máu và những tế bào giống như là trong cái u ban đấy, giống hoàng thể, những tế bào hoàng thể, đúng nhỉ? Tế bào hoàng thể. Như thế là ở đây là có thứ nhất là vùng giàu tế bào, vùng nghèo tế bào, thứ hai là có hình ảnh mà u quanh mạch, thứ ba là có tế bào của hoàng thể và giàu mạch. Et là, vous voyez, on a zone cellulaire, zone hypocellulaire, œdémateuse. Đấy, ví dụ đây là cái hình ảnh mà là vùng này là vùng giàu tế bào, vùng nghèo tế bào, có phù, sơ phù, đây tương tự. Là, à nouveau, zone cellulaire, zone hypocellulaire. Excusez-moi, on se retrouve à 7 heures, peut-être comme ça, ou 7h30 Dans l'eau. Je suis pas dans D'accord. je prends la salle et... D'accord. Merci. Alors, à ce soir. Donc voilà, on a des zones cellulaires, des zones hypocellulaires, et on voit les petites cellules lutéinisées. Vous voyez, on va aller les regarder au plus fort tout à l'heure. Đây là cái hình ảnh mà giàu nghèo tế bào, nhưng có vẻ chưa thấy có continue. Voilà, les cellules lutéinisées, vous voyez, c'est ces grosses cellules, acétoplasme clarifié ou éosinophiles, à noyau central, peut-être un peu atypique, mais pas de mitose. Ví dụ đây là cái vùng mà tế bào, đây là tế bào hoàng thể đúng không? Đấy, tế bào hoàng thể là nhân hình tròn, rồi tế bào tương hình rộng, nhưng không có nhân bất thường, nhân bất thường ở đây. Hemangiopericytoma. Là, on va voir les vaisseaux hémangiopéricitaires. On va voir. Voilà, vous voyez les vaisseaux un peu irréguliers, comme dans un hémangiopéricitome. Vous voyez, c'est ça les vaisseaux. C'est toujours une tumeur, vous voyez, on a beaucoup de vaisseaux, d'aspect plus ou moins irrégulier.
Nhưng mà đây vẫn nhắc lại trong này vùng này những cái khe sáng, những cái khe sáng này chính là mạch đây, và tôi phóng to nhưng mà để ví dụ đây cái mạch này không đều. Có lẽ bà muốn nói đây là cái hình ảnh mà u quanh mạch. Là, vous voyez les vaisseaux et les zones de sclérose. Đấy, và đây là cái vùng mà mạch máu, và đây là cái vùng mà sơ hóa, sơ cứng đó. Et les cellules lutéinisées avec parfois vacuolisées. Và đây là những cái bào mà tương đỏ giống như ở trong hoàng thể và cái có các cái hốc trong ung thư. Oh. Voilà. Đúng, đúng phát. Et cette tumeur, on peut avoir des zones musculaires lisses, parce qu'on dit que ça dérive des cellules fécales autour des follicules, et on peut avoir des zones, vous voyez là ça a marqué la desmine, musculaires lisses. Có thể gặp cái này là nó di sản từ những các cái cơ chân. Ensuite, c'est une tumeur bénigne. Hein. Une autre, toutes les tumeurs là, elles sont toutes bénignes. Cette tumeur stromale à cellules en bague à chatons. Et là, il faut vraiment se méfier parce que vous voyez, ça fait vraiment des bagues à chatons. Et il faut se méfier d'une tumeur de Krukenberg. Mais il n'y a pas de bloation, il n'y a pas de kératine. Et toutes ces cellules sont inhibin positives. Như thế là một cái mô đen mà lành tính nhưng mà là tế bào nhẫn của bùng trứng. Thì đầu tiên nhìn vào chắc ai cũng bảo u di căn của dạ dày Krukenberg rồi. Thế nhưng mà có lẽ chúng ta làm đây là cái này để nó phân biệt ba cái. Một là CK âm, thứ hai là Sanyasian. Vì bình thường nếu mà là tế bào nhẫn nó sẽ chế nhảy âm, và cái inhibin này dương tính. Ba cái này để chẩn đoán loại nó không phải là di căn mà nó là nguyên phát ở đây lành tính. Choáng luôn, nhìn vào này choáng. Ensuite, C'est pas fait ça, PAS positif ou non, négatif? PAS non plus. On ne sait pas ce qu'il y a dedans. On ne sait pas ce qu'il y a dedans. C'est pas du lipide. Vide. C'est vide. Tức là C'est un aspect, oui. Souvent dans ces cellules lutéinisées, ça se vide. On ne sait pas si c'est pas du mucus, c'est pas des sécrétions, c'est pas des. On ne sait pas ce qu'il y a dedans. Tức là những cái ô loại này ấy, là trong cái vỏ xương của nó là dốc, không có gì cả, bé âm tính. Alors ça c'est une tumeur qui a été récemment décrite et donc qui ne figurait pas dans l'OMS 2003 mais qui l'ont rajouté en l'OMS 2014. Đây là cái u mô đệm nhưng mà là vi nan. Donc c'est rare, c'est bénin. Femme plutôt après 40, vers 50 ans. Pas de manifestation hormonale, unilatérale, solide avec quelques zones kystiques. Et on va voir microscopiquement après. Đây là một cái u lành tính hiếm gặp ở trong tuổi từ 26 đến 63 mà hay gặp nhất là tuổi 45. Đấy, mà không có biểu hiện về hormone một bên chín vân vân. Và thường nó là đặc hoặc là dạng nam. Đấy. Thế thì trong đó cũng có vùng là tế bào thì tròn vân vân, chúng ta sẽ xem tiếp. Voilà, c'est une tumeur qui est bien limitée, qui est composée de zones cellulaires et des zones microkystiques et kystiques. Ở bên ra, đây cái u này là ranh giới rất là rõ, trong này có rất nhiều nang. Ở bên sau bên kia là tumeur de Vitelline hả? Ah oui, ouais, non mais c'est pas les cellules. Oui, mais c'est pas les noyaux. C'est pas les noyaux. Nhìn nhỏ này là chơi đấy, đúng không? Oui, il faut y penser, mais c'est pas les noyaux. Tôi bảo là nhìn như thế này chỉ là không thì mình bảo là u trong các tim. Voilà. Vous voyez, c'est pas les noyaux de la tumeur vitelline. C'est des toutes petites cellules, un noyau bien rond, pas beaucoup de mitose, pas de nucléole, pas d'atypie. Và nếu ở độ phóng đại lớn chúng ta sẽ nhìn nhân một dạng, tế bào có nhân một dạng tròn rất là đều, tăm tắp và không có nhân bất thường, không nhân chia. Et quand on regarde, réticuline monocellulaire, et c'est des cellules qui expriment le CD10. Je sais pas pourquoi ça va. CD10 positif. CD10.
dương tính, và cái này nhuộm reticulin. C'est tellement clair, je sais pas pourquoi ça claque. Trop clair là. Cái của bà là cái này là TD10 là dương tính, bên này TD10 là dương tính để loại, và nhuộm reticulin. Nhuộm reticulin không có ý nghĩa ở trong này. C'est ça? Oui, monocellulaire, comme les tumeurs du stroma. Đấy, như thế là nhuộm reticulin có vẻ là dễ chịu hơn, là các cái sợi reticulin sẽ bao quanh từng tế bào một. Đấy, đây là cái để khẳng định đây là u của mô đệm. Et on arrive à la dernière catégorie, tumeurs à cellules de Leydig et tumeurs à cellules stéroïdes. Alors, dans l'OMS 2014, ces tumeurs à cellules stéroïdes, on les classe en tumeurs à cellules de Leydig ou tumeurs à cellules stéroïdes NOS, no otherwise specified. Les tumeurs à cellules de Leydig sont bénignes, mais ces tumeurs-là peuvent être malignes dans un tiers des cas. Như vậy là trong cái phân đoạn tổ chức y tế thế giới 2014 ấy, thì u của tế bào Leydig ấy, lành tính, còn u của tế bào steroid kia thì có thể ác tính. Tumeur à cellules de Leydig, c'est une tumeur à cellules stéroïdes qui est composée de cellules de Leydig contenant des cristalloïdes de Röntgen. Như vậy là u của tế bào Leydig ấy, là u của tế bào steroid ấy, mà phối hợp với tế bào Leydig mà đặc trưng bởi sự hiện diện của các cái tinh thể Röntgen. Mais les cristalloïdes de Röntgen sont parfois très difficiles à voir parce que ça disparaît avec la fixation, tout ça. On peut quand même faire le diagnostic de tumeur à cellules de Leydig si on a ces caractéristiques. C'est-à-dire une tumeur de localisation hilaire, c'est-à-dire des amas de zones anucléées, c'est-à-dire nécrose fibrinoïde des vaisseaux et hyperplasie des cellules de Leydig du hip. On va les voir en image, c'est plus clair. Như thế là tuy nhiên cái tinh thể mà Röntgen nhiều khi không nhìn thấy rõ đâu, bởi vì là khi cố định là khác thì nó tan nó mất nhìn được khó. Nhưng mà có 4 cái tiêu chuẩn ở đây ấy, để chúng ta sẽ chẩn đoán cái u này. Thứ nhất là cái u này nằm ở cái vùng rốn. Thứ hai là có những cái đám mà nhân. Thứ ba là có cái hoại tử tơ huyết của mạch máu. Và thứ tư là tăng sinh tế bào Leydig ở vùng rốn của cái vùng trứng. C'est 20% des tumeurs à cellules stéroïdes, ces tumeurs à cellules de Leydig. Souvent la femme ménopausée, souvent c'est androgénique. Ça donne une virilisation avec élévation sérique de la testostérone au niveau sanguin. C'est une tumeur bénigne. Thứ nhất đây là cái u lành 20% của nó này từ cái tế bào steroid ở những cái người mà đã mãn kinh ở tuổi trung bình là 58 và có cái tăng cái testosterone ở trong máu. Donc c'est une tumeur unilatérale, bien limitée, souvent très petite, parce que comme ça sécrète, on les détecte rapidement. C'est une toute petite tumeur, voyez, rougeâtre, souvent dans le hile de l'ovaire. Và như vậy u này thường là ranh giới rõ một bên và nằm ở vùng rốn. Đấy. Và kích thước rất là bé và thường có hơi màu nâu hoặc là đỏ, gọi là màu hơi đỏ nhạt. Ví dụ đây, u nó rất là bé. C'est ça? C'est ça. C'est ça. Oui, et c'est ça, cette petite zone. Đấy, một cái vùng rất là nhỏ thôi. Et alors, on voit, vous voyez, là c'est le parenchyme ovarien, c'est le stroma, et là on voit la petite tumeur dans le hile. Đấy, ví dụ đây là cái u nằm trên một cái trứng này, cái u nằm ở vùng rốn. Est composé de grosses cellules avec cytoplasme éosinophile ou clarifié, avec noyau central nucléolaire régulier. Đấy, ví dụ đây là những cái u mà nhân thì tròn, hạt nhân nằm ở giữa màu mà còn chuông thì rộng mà toàn. Et il faut avoir les cristalloïdes de Röntgen, vous voyez, intracellulaires. Ví dụ đây là cái tinh thể Röntgen nằm trong tế bào. Đấy, cái này nhiều khi nhìn cũng không dễ đâu. Để ý thì biết là thế này. Đấy. Sao, cái này có thể là cắt ngang này. Cắt ngang, cái này là cắt rộng, cái này là cắt ngang. Gọi là
Alors souvent, on a des vaisseaux très importants, un aspect angiomateux, parce qu'en fait, c'est une tumeur endocrine. Và cái mạch máu thì rất nhiều mạch máu ở trong cái u này và tạo cho nó một cái hình ảnh là thần kinh nội tiết. On peut avoir des zones à cellules clarifiées. On a souvent de la lipofuchine, qui est un pigment brunâtre, qui intervient dans la synthèse des cellules, des hormones stéroïdes et qu'on trouve dans ces tumeurs. Ví dụ đây là những cái vùng tế bào sáng nhân cái đều và cái lipofuscin tức là cái tích mỡ ở trong tế bào mà nó cũng từ cái như là có nguồn gốc từ cái tinh thể ranh rồi đấy, đúng không? Alors parfois on a des petits aspects comme ça de cristaux, pas vraiment des Renke, et on pense que c'est peut-être des précurseurs de Renke. Và một cái hình ảnh nữa là chúng ta cũng cần phải phân biệt, đấy là những cái đám đỏ này. Cái này không phải là tinh thể ranh, mà cái này nó nằm ngoài tế bào. Alors, le problème c'est que dans 75% des cas, on a la Renke dans 75% des cas, mais dans 25% des cas, on ne les voit pas. Mais on peut faire quand même le diagnostic de tumeur à cellules de Leydig si on a une localisation hilaire, si on a la nécrose fibrinoïde des vaisseaux, si on a des zones éosinophiles sans noyau. Vous voyez, les amas nucléaires se mettent là, puis entre les amas nucléaires, on a des zones sans noyau, et souvent associées à une hyperplasie des cellules de Leydig du vide. Donc si on a ces signes-là, même si on n'a pas de Renke, on dit tumeur à cellules stéroïdes, probablement une tumeur à cellules de Leydig. Donc, béni. Đây là rất hay, cái ảnh này rất hay. Thứ nhất là cái tinh thể ranh thì nhìn không dễ, nhưng mà ta có thể nhìn được nó qua cái nhuộm cái rouge hoặc là trichrome, thấy được nó. Nhưng mà tuy nhiên nếu không nhìn thấy, không thấy được cái tinh thể ranh này thì chúng ta có thể dựa vào 3 cái tiêu chuẩn sau đây, ở đây nó có, để chúng ta chẩn đoán là ở đây là mạch tinh nhầm. Chẩn đoán đây là thứ nhất là cái u này nằm ở vùng rốn, thứ hai là có hoại tử tơ huyết mạch, đây chính đây mới là hoại tử tơ huyết mạch, như thể ranh ban nãy là tôi nhầm ở đây là hoại tử tơ huyết mạch máu. Thứ ba là những cái vùng mà không có tế bào màu đỏ này, không có nhân tế bào ở trong này. Với những cái tiêu chuẩn như thế này, chúng ta có thể chẩn đoán được u tế bào Leydig, không cần phải tìm được cái tinh thể ranh này. Alors, pour mettre en évidence les Renke, des fois c'est difficile, on peut faire un trichrome de Masson, et vous voyez, ça apparaît en rouge foncé, à ne pas confondre avec les globules rouges qui sont rouge clair. Vous voyez, ça fait rouge foncé, ça les fait ressortir. Và đây là cái hình ảnh mà nhuộm trichrome như ban nãy nói rồi, thì cái tinh thể đó nó sẽ cái màu đen hơi nâu như thế này, và nó phân biệt được nó rất dễ với lại cái màu đỏ của hồng cầu, hai cái phân biệt rất là rõ. Alors, ça c'était les tumeurs de Leydig bénignes. Les autres, 80%, sont des tumeurs à cellules stéroïdes sans autre indication, not otherwise specified, NOS. Quand est-ce qu'on met dans cette catégorie? C'est souvent des tumeurs à cellules de Leydig où on ne voit pas les Renke, et que la tumeur est tellement grosse que c'est plus juste hilaire, ça occupe tout l'ovaire, donc on ne sait pas. C'est des femmes qui sont en général plus jeunes, ça virilise que dans 40% des cas. C'est peut-être pour ça que la tumeur a eu le temps de grossir aussi. Et ça peut donner des fois des manifestations œstrogènes. Như thế là cái u của tế bào steroid này là ngược với lại u của tế bào Leydig. Thứ nhất là về tuổi thì cũng đã là khác rồi. Thứ hai là có biểu hiện của hormone estrogen. Thứ ba là về kích thước thì là không phải kích thước của Leydig thì bé là một rốn, còn kích thước u này rất là lớn, chúng đi chiếm cả cái bụng trứng. Alors ça peut être soit rougeâtre, soit jaunâtre. Et c'est beaucoup plus gros que les Leydig. Màu đỏ hoặc là màu vàng nhạt, C'est plus gros que les Leydig. Thậm chí kích thước lên đến 8,5, cái kia dưới 2 cm. Vous voyez, ça occupe tout, ça va du stroma jusqu'au hic. Ça occupe tout, on ne peut pas dire que c'est juste hilaire là. Và nó phát triển mạnh đến mức độ mà chúng ta chỉ nhìn thấy một phần rất là nhỏ của vùng trứng đây, không nó xâm lấn như toàn bộ vùng trứng,
rồi nó đẩy ra và cũng không nhìn thấy rốn nhất ở đâu cả. Ça fait des amas avec les mêmes cellules, hein, les mêmes cellules éosinophiles, noyau central que les cellules de Leydig. Il n'y a pas de Reinke et ça fait plus souvent des petits amas avec du tissu fibreux. Như vậy về tế bào giống hệt tế bào của u trong tế bào Leydig, có thể xếp thành bè thành đám, nhưng mà chắc chắn là sẽ không có cái tinh thể ranh rồi. Là aussi, vous voyez, on peut avoir des aspects à cellules claires dans ces tumeurs à cellules Có stéroïdes. những cái đám tế bào sáng, cái này là giống hệt của Parce qu'en fait, on les appelait même, avant, on les appelait lipid-rich cell tumor. Parce que comme les lipides rentrent dans la composition, la synthèse des hormones stéroïdes, c'était des tumeurs qui contenaient des cellules, beaucoup de lipides. Và trước người ta bảo là cái u là bà nói là trước tiên bà là quan điểm là cái u này là giàu lipid bởi estrogen, u giàu lipid. Et vous voyez, si on fait un oil red O qui détecte les lipides, c'est positif. Và khi mà nhuộm cái đỏ nhuộm oil red dầu đỏ thì cái lipid nó hiện màu đỏ rất là rõ ràng. Inhibin thì cũng Et inhibine est très fortement positif dans ces lipides. inhibin thì là dương tính rất mạnh. Alors, pourquoi séparer les tumeurs à cellules de Leydig des tumeurs où on n'est pas sûr que ça soit cellules de Leydig, on les met dans tumeurs à cellules stéroïdes et Norris? C'est parce que ces tumeurs-là, dans un tiers des cas, dans cet article, ont eu un comportement malin avec récidive et métastase. Et les formes malignes étaient le plus souvent plus de 7 cm, plus de 2 mitoses pour 10 champs, avaient des atypiques, avaient de la nécrose ou de l'hémorragie, mais des fois, il n'y avait aucun critère qui permettait de les distinguer, elles ont juste mal évolué. Như thế là vì sao phải phân biệt thì chúng ta biết rồi, một đằng là lành tính, một bên là ác tính, với những cái tiêu chuẩn ví dụ như là 28% nó cho tái phát rồi di căn, kích thước thì lớn rất khác nhau đấy, nhân chia quá nhiều nhân bất thường, hoại tử, chảy máu và đôi khi có những các cái tiêu chuẩn mà mô học nó rất là khác. Et donc, quand on dit tumeur à cellules de Leydig, c'est bénin, on ne va rien faire de plus. Mais si on dit tumeur à cellules stéroïdes, souvent on fait une stadification péritonéale pour être sûr que la tumeur est de stade 1A. Et si c'est une femme ménopausée, on peut être amené à lui proposer d'enlever les deux offres, à faire une hystérectomie avec annexectomie bilatérale. Như thế là nếu là u tế bào Leydig thì lành tính là các vấn đề gì, nhưng nếu đã là chẩn đoán là u của tế bào mà steroid ấy, thì lập tức điều trị khác nhau. Ví dụ giai đoạn 1 đối với người trẻ, người ta phẫu thuật để giữ lại và theo dõi hormone trên chẩn đoán hình ảnh vân vân. Nếu mà những người đấy là người phụ nữ trẻ cắt u, sau đó thì là theo dõi hormone, rồi theo dõi trên chẩn đoán hình ảnh, rồi siêu âm vân vân. Nhưng đối với những người mà đã là mãn kinh rồi ấy, thì cắt rộng rãi tất cả tử cung, buồng trứng, hai bên cắt hết. Alors, le diagnostic différentiel de ces tumeurs de Leydig à cellules stéroïdes, c'est plusieurs choses. Ça peut être une hypertécose avec lutéome stromal, ça peut être le lutéome de grossesse, ça peut être une tumeur très rare mais qui existe dans l'ovaire, qui est le paraganglion, ou ça peut être le trachome lutéinisé comme on a vu tout à l'heure. Nói chung là cái này cần phân biệt cho hai cái u, hai cái u giữa cái steroid và Leydig.